Lời Phật dạy, giữ tâm an giữa sóng gió cuộc đời. Có người từng nói, người giữ được tâm bình an giữa sóng gió là người đã chiến thắng chính mình. Cuộc đời ai rồi cũng có những lúc gặp cơn bão, có thể là áp lực công việc, nợ nần, bệnh tật hoặc mất mát. Những lúc ấy, tâm ta dễ bị cuốn vào vòng xoáy giận dữ, sợ hãi, hoảng loạn. Và khi tâm bị khuấy động, ta thường thấy mọi thứ mờ mịt, không biết phải làm thế nào tiếp theo. Hơn 2.500 năm trước, Đức Phật đã dùng một câu chuyện rất đời thường để dạy chúng ta về sự tĩnh lặng. Xưa kia, trong một chuyến hoằng pháp, Đức Phật và các vị tỳ kheo đi bộ qua nhiều vùng đất. Một hôm, đoàn đi ngang qua một con suối nhỏ, nhưng vừa có một đàn voi lội qua, khuấy tung bùn đất khiến nước đục ngầu. Buổi tối hôm ấy, khi nghỉ trong khu rừng, thị giả An Nan lo lắng: "Bạch Thế Tôn, ở đây không có nước sạch để uống." Đức Phật bảo rằng: "Chúng ta vừa đi qua một con suối, con hãy lấy nước về." Ngài An Nan vân vân: "Nhưng nước đục lắm, uống sao được, hay để con đi xa hơn tìm sông lớn." Đức Phật liền nói: "Nước xa chẳng kịp cứu người khát gần." Miễn cưỡng, Ngài An Nan quay lại con suối và ngạc nhiên thấy nước đã lắng trong như chưa từng bị khuấy đục. Mang nước về, Ngài An Nan hỏi Đức Phật vì sao nước lại trong. Đức Phật trả lời: "Khi không bị khuấy động, bùn sẽ lắng xuống, nước sẽ trở lại trong lành. Tâm con người cũng vậy. Khi bị giận dữ, lo âu, tâm trở nên bị đục mờ. Giữ tâm an không phải là né tránh bão giông, bởi có những việc chúng ta không thể điều khiển, nhưng ta có thể điều khiển cách mình phản ứng. Khi tâm an, lời nói nhẹ nhàng, hành động đúng, trí tuệ sáng. Khi tâm loạn, vạn sự đều loạn theo." Người tâm an sẽ nhìn ra lối đi ngay cả trong khó khăn. Người bất an sẽ chỉ nhìn thấy bế tắc dù đang đứng giữa cơ hội. Trong cuộc sống hôm nay, có thể bạn đang đối diện với áp lực công việc, nợ nần, bệnh tật, mất mát. Những điều ấy giống như đàn voi đi qua hồ, khuấy động mặt nước vốn yên ả trong lòng bạn. Nhưng nếu lúc ấy bạn chạy theo cơn giận, nỗi sợ, sự hoảng loạn, thì tâm sẽ càng đục, giống như múc bát nước đục ấy về uống, không những không giải khát mà còn hại thêm cho mình. Khi thấy tâm mình đang bị khuấy đục, hãy thử dừng lại, nhắm mắt, hít sâu thở chậm 3 lần, nhẩm thầm: "Tôi đang hít vào bình an, tôi đang thở ra mọi phiền não." Niệm danh hiệu vị Phật Bồ Tát mà bạn cảm thấy gần gũi, mỉm cười nhẹ nhắc mình rằng rồi mọi chuyện cũng sẽ qua. Có thể bạn sẽ không thấy tâm an ngay lập tức, nhưng mỗi lần bạn chọn dừng lại và lắng nghe chính mình là bạn đang bước một bước về phía bình an. Bình an không phải là không có sóng gió, mà là giữa sóng gió ta vẫn giữ được một góc tâm lặng yên. Bạn không thể ngăn gió thổi, nhưng có thể buông tay chèo để con thuyền không lật. Nhiều người nghĩ phải đợi mọi việc bên ngoài yên ổn mới có thể bình an, nhưng đời sống vẫn luôn đổi thay, hiếm khi tất cả thuận theo ý mình. Bình an thật sự bắt đầu từ bên trong, khi ta biết dừng lại, quan sát tâm mình, thay vì bị cuốn vào biến động. Chỉ 1 phút lặng yên cũng có thể giúp bạn nhìn ra hướng đi sáng suốt. Giống như dòng suối, chỉ cần ngừng khuấy động, nước sẽ tự trong. Tâm bạn cũng vậy, chỉ cần ngừng tranh cãi, lo sợ, bám chấp, trí tuệ và sự sáng suốt sẽ tự hiện ra. Và khi đã tìm thấy bình an bên trong, bạn sẽ thấy dù công việc áp lực, bạn vẫn làm việc tỉnh táo. Dù khó khăn tài chính, vẫn tìm được cách tháo gỡ. Dù mất mát, vẫn đủ sức bước tiếp. Cùng bạn đi qua những câu chuyện, mong rằng từng lời dạy của Đức Phật sẽ gieo vào lòng bạn một hạt giống an lành,
để mỗi ngày dù cuộc sống có nhiều bất an, sóng gió, bạn vẫn giữ được bình yên trong tâm.